Colorman Food Mart hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Nếu bạn muốn bỏ trốn khỏi những bộn bề công việc, nơi đô thị phồn hoa, hay chỉ đơn giản là tạm quên đi những xô bồ nơi thành phố, còn gì tuyệt vời hơn khi tìm về với vẻ đẹp miền sông nước chân quê, giản dị mà thân thương đến nao lòng của Châu Đốc, thành phố biên cương thuộc tỉnh An Giang. Từ một tỉnh lỵ thời xa xưa, nay trở về là thành phố trực thuộc tỉnh An Giang, nằm bên ngã ba sông thơ mộng. Châu Đốc nổi tiếng là điểm du lịch đầy thú vị ở An Giang nói riêng, cũng như đồng bằng sông Cửu Long nói chung. Cuộc sống nơi đây vừa có vẻ nhộn nhịp, tấp nập của những phiên chợ sung túc, vừa có vẻ bình yên đặc trưng của miền Tây Nam Bộ, với sông nước mênh mông, đồng ruộng phì nhiêu, đất đai màu mỡ. Đầu tiên khi nhắc đến Châu Đốc, phải nhắc đến núi Sam. Đây là điểm du lịch vô cùng nổi tiếng mà bất cứ ai khi đến Châu Đốc cũng đều ghé thăm. Về đến núi Sam là về đến miếu Bà Chúa Xứ, điểm du lịch tâm linh nổi tiếng miền Tây, tọa lạc ngay dưới chân núi Sam. Mỗi năm đón trên 2 triệu lượt khách hành hương. Bên cạnh đó, núi Sam còn là nơi tọa lạc của Lăng Ông Thoại Lạc Hầu, người có công lớn khai phá vùng đất Nam Bộ nói chung và vùng đất An Giang, Châu Đốc nói riêng. Với công lao to lớn đó, người dân nơi đây và khắp nơi trên cả nước vẫn luôn dừng chân lại khi có dịp ghé qua và gửi đến ông cũng như những ông cha ta ở thế hệ đi trước sự biết ơn vô bờ. Châu Đốc còn nổi tiếng là vùng đất văn hóa tâm linh với những ngôi đình chùa trên 100 năm tuổi, lưu dấu bao thế hệ của một vùng đất dạn dày văn hóa và lịch sử. Không chỉ vậy, vùng đất lân cận với Châu Đốc là hai huyện Tri Tôn và Tịnh Biên còn là nơi giao thoa giữa các nền văn hóa. Đặc biệt là vào khoảng những ngày cuối tháng 8 âm lịch, hội đua bò 7 núi là môn thể thao mang đậm dấu ấn văn hóa Khmer, tổ chức nhân dịp lễ Sen Donta truyền thống của đồng bào Khmer Nam Bộ. Đây là một trong những lễ hội rất đặc biệt, vô cùng hấp dẫn, thu hút hàng ngàn người tham dự. Nó thể hiện tinh thần đoàn kết, phấn chấn bước vào vụ mới ấm no của những người nông dân chịu thương chịu khó. Không chỉ nổi danh với cái tên vùng đất tâm linh, mà với những cánh đồng thốt nốt xanh mượt, đồng lúa ngút ngàn. Bên cạnh đó là mạng lưới sông rạch, đầy rẫy cá tôm và sản vật. Châu Đốc còn mang cho mình danh xưng là Vương quốc mắm. Không lấy làm lạ khi Châu Đốc được mệnh danh là Vương quốc mắm miền Tây, bất kỳ du khách nào đến nơi đây cũng sẽ đều tìm đến chợ Châu Đốc. Tại đây, họ sẽ tìm thấy những đặc sản nơi biên giới cùng những món ăn, các loại mắm trứ danh ngon lành. Bất cứ loại mắm nào có ở miền Tây Nam Bộ thì đều góp mặt cả ở khu chợ này, mang lại một phong vị cực kỳ đặc biệt cho vùng đất này. Bên cạnh đó, thêm một điểm là những loại mắm ở Châu Đốc, đặc biệt là món mắm Thái trứ danh, lại sử dụng đường thốt nốt, một loại sản vật đặc biệt khiến cho xứ sở An Giang được mệnh danh là xứ sở thốt nốt. Với những nét giao lưu văn hóa vùng biên giới đã mang đến cho Châu Đốc một nét chấm phá rất đặc biệt. Vậy bây giờ, bạn hãy cùng Colorman khám phá vùng đất này cùng với những món quà tặng bất ngờ mà Colorman sẽ mang đến cho quý vị khán giả trong ngày hôm nay. Thôi chỉ còn 10 phút nữa thôi là Colorman sẽ có mặt tại công viên Cá Ba Sa, công viên 30 tháng 4 tại Châu Đốc, An Giang. Thôi hồi hộp, còn 10 phút nữa ha. Tập đầu tiên của chương trình quà tặng bất ngờ. Thật ra thì cái chương trình này là một cái chương trình do mình và đội ngũ sáng tạo nghĩ ra, phát triển ra. Nhưng mà vì thời gian có hạn cho nên là Colorman không thể tham gia dẫn cái chương trình này được. Và chắc là quý vị các bạn cũng đã xem một số tập trước đó của bạn Sam dẫn cái chương trình quà tặng bất ngờ rất là dễ thương, rất là đáng yêu, đúng không nào? Vậy thì chắc chắn là quý vị các bạn sẽ rất là thất vọng khi mà xem Colorman làm phần còn lại của quà tặng bất ngờ. Tại vì mình không thể dễ thương như vậy được. Trước khi mình bắt đầu di chuyển ra ngoài đó thì ở đây mình đang xem livestream nha, mình cũng xin phổ biến một số cái luật chơi cho bà con cô bác nắm trước nha. Tức là câu hỏi thứ nhất trả lời đúng 500.000, câu hỏi thứ hai trả lời đúng 1 triệu, câu hỏi thứ ba trả lời đúng là 2 triệu, câu hỏi thứ tư trả lời đúng là 5 triệu và câu hỏi cuối cùng là 10 triệu. Và tiền tươi luôn, cầm về luôn tại chỗ luôn. Đó.
mà cũng không quá khó. Đó, những cái câu hỏi không phải là bắt các bạn phải trả lời ngay được. Các bạn không biết câu trả lời, các bạn có thể có được 3 quyền lựa chọn. Quyền lựa chọn thứ nhất đó là quý vị các bạn có thể gọi điện về cho người thân trong gia đình mình, hay là người yêu, hay là chồng mình, hay vợ mình, hay là anh vợ rồi ba vợ gì cũng được hết đó, hoặc là em chồng hay là chị chồng hay là gì đó, tất cả đều được. Quyền lựa chọn thứ hai là bạn có thể mời bất kỳ một người đi đường nào để trả lời giùm bạn đó, hoặc là trong đám đông lát nữa mình nghĩ sẽ rất là đông luôn, mà trong cái đám đông này sẽ có một bạn nào đó mình có thể mời giúp giùm mình câu trả lời. Rồi các bạn nhớ chưa? Đó là quyền trợ giúp thứ hai. Còn quyền trợ giúp thứ ba thì nó lại vô cùng đơn giản. Cái câu nào bạn thấy khó quá, bạn dùng luôn quyền trợ giúp thứ ba là hãy cho tôi một đáp án đúng, thì Colorman sẽ đưa cho bạn một đáp án. Nhưng mà đáp án này bạn muốn lấy được thì bạn phải với một điều kiện là Colorman sẽ ra một cái thử thách nho nhỏ cho các bạn thôi, là nếu các bạn làm được thì mình sẽ đưa cho các bạn cái đáp án chính xác đó luôn. Ví dụ mình sẽ thách đấu với các bạn là ăn một lúc 3 tô mì vách tường, bạn nổi không? Chắc chắn không nổi, nhưng mà tôi ăn nổi. Rồi vui quá. Rồi thôi bây giờ mình đi bằng cái gì nào, mời quý vị các bạn nè, thì chân Colorman nha. Rồi ok dạ. Thôi chào nhà nha, bắt tay nha. Rồi, tối ra đó. Mua may bán đắt rồi. Có tối anh tới anh xin tô xương nha. Rồi ok. Nguyên thùng xương luôn. Rồi ta đen. Kính chào quý vị các bạn, mình đang có mặt tại quán mì vách tường. Ở đây là phường Châu Phú A và thuộc thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang. Rồi bây giờ mình sẽ di chuyển ra ngoài công viên Cá Ba Sa đây, thưa quý vị các bạn thân mến. Thôi, anh Út đúng không? Nãy anh Út chở em đúng không? Rồi bây giờ em chở anh Út. Rồi em chạy thử thôi, chỉ em chạy thử lại. Không được hả? Không, em chạy thử đi. Em năn nỉ đó. Không năn nỉ. Chạy được thử mà. Đó, giờ em chạy. Trời ơi, anh coi thường em quá. Ủa xe anh cao dữ vậy? Làm sao? Ngồi dưới trước hả? Rồi ok rồi. Anh chỉ đường em nha. Chạy đường này phải không? Rồi ok. Anh lên đi em chở anh đó. Trời ơi. Vui mà anh vui. Đó. Chạy thử coi chạy được không? Trời em chạy nhiều cái xe ác lắm. Bán chương trình tiến ra 4.0 là mình chạy thoải mái luôn đó. Ồ. Dạ. Quý vị các bạn thân mến, có lẽ là chưa bao giờ mà có một cái chương trình nào mà được đầu tư phương tiện vận chuyển để chở MC mà hoành tráng như chương trình này. Hẳn luôn hả chú? Đây là siêu xe, chỉ có tại Châu Đốc. Ủa anh Út chạy xe được bao nhiêu năm mà anh Út? Ồ quý vị các bạn thân mến, anh Út ngồi phía sau mình chạy xe 35 năm rồi nha. Chạy lúc 30 tuổi mà năm nay anh 65 tuổi rồi đó. Dạ xin chào bà con cô bác. Vui quá bà con cô bác. Ai chạy ra được công viên Cá Ba Sa thì ra chơi game với Colorman nha. Chơi game trúng thưởng liền 5 câu hỏi nha, chỉ 5 câu hỏi thôi. 5 câu hỏi là quý vị các bạn có thể cầm về 10 triệu rồi. Mình đang lo quá, không biết là có bao nhiêu khán giả và người chơi đang chờ Colorman ở tại công viên Cá Ba Sa nữa, mình cũng không biết nữa. Rồi các bạn nào ở Châu Đốc đang ở thành phố thì hôm nay là chiều thứ Bảy nè. Trước khi mình đi chơi, trước khi máu chảy về tim mình, các bạn tranh thủ chạy ra công viên Cá Ba Sa chơi game chút xíu nha. Trời ơi, buổi chiều ở thành phố Châu Đốc thật là lãng mạn và thi vị. Rồi, bây giờ mình thắng nhẹ một cái qua luôn phải không? Rồi, ok, đây qua từ từ. Đó. Dạ rồi. Có ở đó mà bên đó là mấy cô bên đó là sẽ gửi thù lao cho anh Út nha. Dạ cảm ơn anh Út đã đưa Colorman đi ăn mì xong rồi lại đưa cho Colorman có một cái trải nghiệm trên cả tuyệt vời. Lần đầu tiên mình chạy chiếc xe lôi, thật sự mình thấy cũng không có gì quá khó, mà cái chiếc xe lôi này chạy rất là nhẹ luôn, yên rất là cao. Rồi cảm ơn anh Út nha. Thôi chúc anh Út nhiều sức khỏe ha. Rồi cảm ơn anh Út. Rồi ok, dạ em chào anh Út. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình quà tặng bất ngờ được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Chương trình quà tặng bất ngờ do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện với sự đồng hành của nhãn hàng Colorman Food Mart. Quý vị và các bạn thân mến, có lẽ là không để mất thời gian của quý vị và các bạn nữa
Bây giờ Coleman sẽ bắt đầu cái chương trình này. Rồi bạn nào muốn chơi cái game này giơ tay lên đi nha. Rồi đông quá, 80 người. Chương trình là chỉ có thể cho 8 người chơi mà cho 80 cánh tay làm sao mà tôi phục vụ đây trời. Nhiều khi là bây giờ mọi người chưa nghe luật chơi, mọi người giơ tay rất là nhiều. Nhưng mà chút xíu nữa bà con mà nghe luật chơi xong là bà con nạn hết, bỏ đi hết. Luật chơi của chương trình quà tặng bất ngờ rất là đơn giản quý vị và các bạn thân mến. Chỉ có 5 câu hỏi. Mình sẽ đưa ra 5 câu hỏi. Người chơi trả lời được câu hỏi thứ nhất sẽ được nhận một giải thưởng 500.000. Rồi bạn có thể dừng lại hoặc có thể đi chơi tiếp. Tiếp tục câu hỏi thứ hai, giải thưởng là 1 triệu. Xong câu thứ hai nếu muốn đi tiếp, đi qua câu thứ ba là 2 triệu. Rồi nếu mà bạn nào liều nữa chơi tiếp một câu nữa là câu thứ tư là 5 triệu. Thắng câu thứ tư là 5 triệu. Câu thứ 5 thắng là 10 triệu. Nha. Rồi ban tổ chức sẽ đưa cho mọi người một cái tấm ngân phiếu tượng trưng. Xong mọi người đi ra liên hệ ban tổ chức, nhận tiền liền luôn, đi về liền luôn. Rồi cái đó là cái luật chơi. Phổ biến là đơn giản là như vậy. Nhưng mà chưa hết, rất là dễ. Mình có 3 quyền trợ giúp. Cái quyền trợ giúp thứ nhất là mình có thể gọi điện cho người thân. Gọi điện cho người thân, nhờ người thân cho một đáp án trả lời giùm. Nếu trả lời đúng thì bạn đi tiếp. Nếu trả lời sai là bạn đi về. Cái quyền trợ giúp thứ hai đó là mình có thể thấy xung quanh mình nè, có một ai nó mặt mày sáng sủa, mình có thể nhờ luôn trả lời giùm. Rồi trả lời đúng thì mình đi tiếp, trả lời sai mình đi về. Còn cái quyền thứ ba này còn bá đạo hơn nữa. Kính thưa quý vị các bạn, là cái quyền thứ ba này á, là Coleman sẽ cầm trong tay mình đáp án chính xác và mình sẽ đưa cái câu trả lời đó cho quý vị và các bạn với một điều kiện là quý vị các bạn phải làm một cái thử thách gì đó vui vui với mình. Thì nếu làm được thì mình sẽ đưa cái đáp án đó cho quý vị các bạn, được chưa? Rồi bây giờ bà con sẵn sàng chưa? Trời ơi sao học sinh quá trời vậy? Chương trình này thiếu nhi đồng hả? Rồi thôi bây giờ mình mời anh, đây là anh xe ôm đầu tiên đây, rồi mời anh. Hồi nãy anh nói gì, anh xe ôm gì? Dạ, taxi 2 bánh. Taxi 2 bánh. Rồi anh tên gì? Dạ anh tên Nguyễn Minh Trí. Nguyễn Minh Trí. Tại sao anh đến đây? Nói chung là chương trình này em thấy vui. Cái chương trình này á để cho mà em giao lưu, để mà mở mang kiến thức của đồng bằng An Giang mình. Đúng, hay. Rồi vậy là đúng rồi đó, đúng. Rồi, hiện tại rất đông đảo bà con, bây giờ là mới có 5 giờ 20 phút thôi và chương trình sẽ diễn ra cho tới khoảng 19 giờ, tức là 7 giờ tối. Bà con cô bác tranh thủ chạy ra đi chơi game. 5 câu hỏi, 5 câu trả lời là quý vị các bạn. Nếu chiến thắng 5 câu hỏi là có 10 triệu đồng. Nếu mà được 10 triệu đồng là cũng như em trúng số rồi đó anh ơi. Chạy xe ôm sáng giờ được 40.000. Trời ơi nghe thương không? Sáng giờ chạy 40.000 thấy thương quá. Mà với chơi với đây là một cái món quà tặng bất ngờ, chỉ cần Trí trả lời đúng một câu thôi là có 500.000 liền. Dạ không trúng cũng được. Không trúng cũng vẫn có quà luôn. Bây giờ câu hỏi thứ nhất dành cho em nha. Thì nãy em nói một câu, Trí nói một câu mà mình rất là tâm đắc là tới đây để được chia sẻ thêm kiến thức về quê hương của mình. Câu hỏi thứ nhất. Đây, món lạp xưởng của người Chăm gọi là gì? Lạp xưởng của người Chăm chưa có ăn lạp xưởng của người Chăm. Không biết, nhưng mà món lạp xưởng của người Chăm gọi là gì? Đừng nhắc nha. Hãy mà mình nghe ai nhắc cái là anh trả lời là coi như cái đáp án nó không được tính đó. Lạp xưởng. Nếu mà mình bí, mình có thể dùng 3 quyền trợ giúp nha. Lạp xưởng người Chăm gọi là gì? Đúng rồi. Thì mình có thể tìm quyền trợ giúp. Một là mình kiếm một người trong số này giúp mình câu trả lời. Dạ rồi. Hai là mình gọi điện về nhà. Dạ. Rồi 3 nữa là tôi cho đáp án. Cái gì cũng dở hết trơn mà lạp xưởng dở quá à. Rồi, tại em gành bò duyên. Chọn ai? Rồi anh chọn anh ngồi sau lưng đó. Rồi mời anh vô. Dạ mời anh giúp đỡ cho bạn Minh Trí. Dạ rồi em chào anh. Tên Trần Trí Hoàng, năm nay 60 tuổi, ở bên thị xã Tân Châu. Ồ. Đây là anh Trần Trí Hoàng. Dạ, 60 tuổi ở Tân Châu. Ở thị xã Tân Châu. Ở thị xã Tân Châu, anh cũng qua xem chương trình này và anh đang giúp đỡ cho anh Trí một câu trả lời. Dạ, lạp xưởng của người Chăm gọi là gì anh? Gọi là tung lò mò. Dạ. Lạp xưởng người Chăm gọi là tung lò mò đúng không ạ? Rồi mọi người cho anh trao tay. Rồi câu trả lời thứ nhất như vậy là Trí đã chiến thắng câu thứ nhất. Dạ anh có đi tiếp hay không? Tiếp luôn.
Là em mất hết một quyền rồi nha, em còn có 2 quyền thôi nha. Tiếp luôn. Dạ rồi, em cảm ơn anh rất nhiều. Cảm ơn anh rất nhiều. Rồi. Dạ, em chào anh. Rồi câu thứ 2 nha. Trong dãy núi Thất Sơn mình thì cái núi nào nhỏ nhất? Dạ. Núi nhỏ nhất. Bạn có 60 giây thôi nha. Cho anh một cái đồng hồ, bấm đồng hồ đàng hoàng. Núi Sập. Sai rồi. Bây giờ ai trả lời giùm chú này nè? Em hả? Rồi mời em. Núi nào nhỏ nhất trong dãy núi Thất Sơn? Em được biết là núi nhỏ nhất trong dãy núi Thất Sơn là núi nước hay là Thủy Đại Sơn. Rồi, núi nước hay Thủy Đại Sơn, đúng rồi, chính xác. Nhưng mà em đã không sử dụng quyền trợ giúp. Em đã còn 2 quyền trợ giúp em không sử dụng. Rất tiếc. Rồi, mình luôn nữa. rồi thôi xin chào tạm biệt em. Rồi, ban tổ chức tặng món quà cho anh Minh Chí nha. Cái vui là được rồi. Vui là chính đúng không? Rồi, ok, rồi. Rồi bây giờ thì xin phép mời một bạn thứ hai, người chơi thứ hai. Rồi thôi cho bạn bắt kiến lên đi. Rồi mời con. Rồi con, ok con. Rồi. Xin chào toàn thể tất cả các khán giả đang xem truyền hình. Chào chú Công An. Rồi con tên gì? Con tên là Nguyễn Đăng Trường, ca sĩ Đăng Trường ạ. Con tên là Nguyễn Đăng Trường hả? Dạ. Con quê ở đâu? Dạ, con quê ở Châu Đốc luôn ạ. Ồ, con quê ở Châu Đốc. Dạ. Ở xã gì? Dạ, con ở trong núi Sam. Ở trong núi Sam luôn hả? Dạ. Con đi học hay đi làm rồi? Dạ, con hiện tại đang học ở trường văn hóa nghệ thuật chuyên ngành nhạc sĩ. Văn hóa nghệ thuật chuyên ngành nhạc sĩ hả? Dạ. Ồ, con hát được không? Dạ, nhạc sĩ mà nhạc sĩ cũng hát được hả? cũng được mà viết ca. Con học tới năm thứ mấy rồi? Dạ, năm 2 ạ. Năm 2 rồi. Dạ. Ồ, hôm nay con về đây chơi hay là con? Dạ, con vô tình về đây chơi còn gặp chú cũng quá ngưỡng mộ chú. Chứ con học trên thành phố Hồ Chí Minh đúng không? Dạ, đúng ạ. Dạ rồi quý vị và các bạn thân mến, chào mừng bạn Nguyễn Đăng Trường, một nhạc sĩ trẻ trong tương lai. Bạn là người quê ở núi Sam, Châu Đốc, An Giang mình đây. Bạn học năm thứ 2 ở nhạc viện thành phố Hồ Chí Minh đúng không con? Dạ. Rồi thôi chào mừng con. Bây giờ chắc là cái quy định nội quy của chương trình thì chắc con đã nắm rồi. Dạ. Và con có thể dừng cuộc chơi bất kỳ lúc nào nếu mà con cảm thấy con không muốn chơi nữa, được chưa? Thì con sẽ cầm số tiền đó về. Còn nếu con đi tiếp mà con trả lời sai thì xem như là con mất toàn bộ tất cả các giải thưởng. Dạ. Rồi câu thứ nhất, bắt đầu. Gạo nàng nhen là loại gạo truyền thống của dân tộc nào ở An Giang? Gạo nàng nhen. Chỉ cho con sử dụng phép Quyền trợ giúp đúng không? Quyền trợ giúp. Rồi, thì quyền trợ giúp có 3 quyền, con chọn cái nào? cái hỏi chọn mặt gửi vàng. Chọn mặt gửi vàng hả? Rồi vậy con chọn bất kỳ một ai mà con nghĩ là có thể để con gửi vàng được á. Xin hỏi ở đây có ai biết không ạ? Ai giúp con không ạ? Mặt anh đó, con chọn anh đó. Mặt anh đó sáng giá lắm anh. Mặt anh sáng quá. Dạ. Rồi em có thể chú tin để em. Để nó. Gửi khẩu trang được không em? Ok. Ôi đẹp trai quá. Bạn giới thiệu bản thân đi, bạn tên gì? Mình tên Vĩnh ạ. Tên Vĩnh hả? Dạ. Vĩnh làm ở đâu? Em làm ở Châu Đốc này luôn. Làm Châu Đốc hả? Em làm ngành gì? Em kinh doanh tự do. Kinh doanh tự do. Ồ, chắc em làm lĩnh vực thời trang quá ha, thấy mặc đồ đẹp quá. Mặc chơi. Năm nay em bao nhiêu tuổi? Em 24. 24 tuổi. Em tốt nghiệp chưa? Ra trường chưa? Dạ rồi ạ. Rồi. Là bạn Vĩnh đúng không? Dạ. Rồi. Rồi bây giờ bạn Vĩnh sẽ trợ giúp cho con câu thứ nhất. Câu hỏi thứ nhất là gạo nàng nhen là loại gạo truyền thống của dân tộc nào ở An Giang? Khmer. Khmer. Rồi. Chúc mừng con. Bạn Vĩnh đã có một đáp án chính xác. Chúc mừng con vì là con đã vượt qua lần thứ nhất. Rồi 500.000 cũng như bạn Nguyễn Đăng Trường. Cẩn thận thôi con ơi. Rồi bây giờ con có đi tiếp không hay là Đi tiếp ạ. Rồi bây giờ bạn Đăng Trường sẽ đi tiếp. Câu thứ hai. Rồi thành phố đảo đầu tiên ở Việt Nam là thành phố nào? Theo con nghĩ là Ngắn gọn thôi. Phú Quốc. Rồi chính xác, chúc mừng con. Con đã vượt qua câu thứ hai. 1 triệu đồng dành cho bạn Nguyễn Đăng Trường. Rồi con đi tiếp không? Con nghĩ Câu thứ là chắc là con phải dừng lại. Tặng vô cho mọi người ở đây nữa. Nhiều cho mọi người ở đây hả? Rồi như vậy kính thưa quý vị các bạn thân mến, như vậy là bạn Nguyễn Đăng Trường, một nhạc sĩ tương lai của chúng ta, một nhạc sĩ trẻ tương lai của chúng ta xin dừng cuộc chơi tại vòng thứ hai. Với 2 đáp án đúng, 1 đáp án thì bạn nhờ một quyền trợ giúp bên ngoài và 1 đáp án là do chính bạn trả lời. Dạ, câu đáp án của câu trả lời của câu hỏi thứ hai rất là chính xác. Thành phố đảo đầu tiên ở Việt Nam là thành phố nào? Dạ thành phố Phú Quốc chứ thành phố nào nữa. Chú cho phép con được bắt tay chú, tại vì rất là ngưỡng mộ chú với công viên. Thoải mái, vô. Rồi đây. Rồi con cứ cầm cái này ra, lát nữa sẽ có ban tổ chức đưa tiền mặt cho con mang về liền nha. Ok rồi, chúc mừng con. Rồi ok, cảm ơn con. Rồi chào con nha. Dạ. Rồi.
Quý vị các bạn thân mến, bây giờ xin mời một người chơi kế tiếp. Thôi bây giờ đi kiếm một người nào rồi. Dạ xin lỗi, chị tên gì? Tên Nguyễn Thị Thanh Mai. Dạ kính thưa quý vị các bạn, đây là chị Nguyễn Thị Thanh Mai. Lại tiếp tục một thí sinh, một người chơi tiếp theo của quà tặng bất ngờ. Quý vị các bạn thấy không, rất là dễ, 5 câu hỏi tưởng dễ nhưng mà không dễ chút xíu nào hết á. Mình cũng rất là hạnh phúc bởi chị Thanh Mai là một cái fan, một cái khán giả chân chính, một khán giả ruột của Colorman đó, mặc cái áo thun của Colorman nè. Đó quý vị các bạn thấy không? Đó rất là quý. Cho nên mình cũng mong rằng chị sẽ đi thật là xa trong chương trình, chứ nếu mà vô ngay vòng đầu mà nó rớt liền nó cũng hơi buồn. Không biết sao không nữa, Dạ. hên xui. Hên xui ha. Bây giờ cho chị một câu rất là dễ luôn. Câu này không có trong bộ câu hỏi luôn. Câu thứ nhất, bài hát gì là rất là được phổ biến của đồng bào An Giang, đồng bào Châu Đốc An Giang mình? Như theo tôi được biết á, thì Châu Đốc trên đài phát thanh cũng vậy, cũng hay hát bài Châu Đốc Lý Nàng ơi. Dạ. Bài Châu Đốc Lý Nàng ơi là cái bài được bà con Châu Đốc An Giang rất là yêu thích phải không ạ? Dạ đúng, bà con cho tràng pháo tay lớn lớn ạ. Châu Đốc Lý Nàng ơi hả? Dạ. Rồi vậy chị có thể hát được hát vài câu để tặng bà con cô bác đây được không ạ? Tôi sẽ hát vài câu nha. Dạ rồi mời chị. Anh về thăm Châu Đốc quê hương nàng, lúa thơm mà hương đất phù sa. Mùa vía bà người đông như hồi, áo mới rồi mời thương nắng tháng tư. Qua cùng tiếng lưu liên con đò. Không. Quá dễ thương. Rồi vậy là chúc mừng chị Thanh Mai đã vượt qua câu hỏi thứ nhất của chương trình. Phần thưởng là 500.000. Dạ. Rồi đơn giản, quá đơn giản luôn. Nhưng cái này là có vẻ hơi khuyến mãi cho fan ruột của Colorman nha. Bây giờ chị có đi tiếp không? Đi Không, tiếp. nhiều thôi để nhường cho những người khác. Hả? Tiếp còn 3 quyền trợ giúp nữa. Vậy hả? Vậy sao? Tới đâu thì tới đâu. Tới đó vui mà coi như mình đến đây là với một cái tư thế tâm thế là thắng thì vui mà không thắng cũng vui. Đúng không? Dạ vậy Chơi thôi. tới cùng luôn đi, biết đâu được. Rồi. Chơi tới cùng đi mai kìa đó mấy chị bạn chứ có liều chắc mấy chị giúp đúng không? Rồi bây giờ tiếp tục. Rồi câu hỏi kế tiếp này, câu này chắc chắn là dễ lắm. Chợ Châu Đốc ở An Giang nổi tiếng với mặt hàng nào? Nói đến chợ Châu Đốc. Chợ Châu Đốc thì An Giang Dạ. nổi tiếng là 60 giây nha, 60 giây, chỉ có 60 giây thôi. Mắm. Chắc chắn chưa? Cái nào mà nổi tiếng nhất á? mắm thì mắm Châu Đốc. Rồi, chúc mừng chị. Chị đã có được câu trả lời chính xác. 1 triệu đồng. Ok chị Thanh Mai. Dạ. Là chị đã vượt qua vòng thứ 2, quá đơn giản đúng không? Dạ. Chơi tiếp ha. Nè có gì đưa coi đáp án luôn nè. Nguyễn Trung Trực đã đốt cháy con tàu Pháp tên gì trên sông Nhật Tảo? Không có ABC vậy chứ hả? Anh hùng Nguyễn Trung Trực đã đốt cháy con tàu. Anh hùng Nguyễn Trung Trực. Dạ. Đã đốt cháy con tàu Pháp tên gì trên sông Nhật Tảo? Có ai biết không à? Sau khi tao cũng nghe. Không có ai giơ tay. Rồi chị có thể chọn quyền trợ giúp khác, gọi điện về nhà. Nhà giờ này không ai đâu. Rồi, quyền thứ 3. Rồi đây, bây giờ là chị chọn một cái quyền là trợ giúp thứ 3, đó là đáp án từ chính tay của Colorman. Rồi xin mời. Đây là trong cái tay mình là có cái đáp án. Dạ. Nha. Nhưng mà để chị lấy được cái đáp án này thì chị phải thực hiện một cái thử thách. Thử thách gì? Rồi bây giờ mời chị đi theo em. Đó. Rồi trên tay của Colorman đây chính là đáp án chính xác của cái câu trả lời câu hỏi vừa rồi của chị. Anh hùng Nguyễn Trung Trực đã đốt cháy con tàu Pháp tên gì trên sông Nhật Tảo? Rồi, ok. Rồi bây giờ chị đứng đây nha. Dạ. Rồi bây giờ đó mình sẽ đi tới đằng kia để mình để cái đáp án ở đằng kia. Đây nè. Hả? Chị thấy không? Đó có nguyên cái xe ở ngay dưới cái đèn đó, chị thấy không? Chiếc xe bán rồi. Rồi đúng rồi. Rồi mình sẽ đến đó, xong rồi chị cứ đi đó, tới đó chị tìm. Mình sẽ để cái đáp án, mình để đâu trong cái quầy cái đó. Rồi chị sẽ có 30 giây để tìm cái đáp án này tại đó. Nếu chị tìm được thì đó là câu trả lời chính xác của chị. Còn nếu không được là coi như tiêu luôn. Không được là coi như tiêu luôn ha. Rồi ok. Rồi anh đi tới đó nha, xong chỉ cho chị tới ngay chỗ đó nha. Dạ chị giờ em gửi chị cái này nha. Rồi chị kia chị tới kiếm nha. Rồi ok.
Rồi, rồi, ok, rồi. Rồi chị Mai đâu rồi? Dạ rồi. Cho anh gửi. Rồi. Rồi, đó là trong cái quầy này là... Có tính giờ. Dạ. Dạ. Có 30 giây bắt đầu. Dạ. 30 giây là cái đáp án sẽ nằm trong khu vực này. 30 giây. Đó, 10 giây đã trôi qua. Yeah. 17 giây, trời. Nguyễn Trung Trực đã đốt cháy con tàu Pháp tên gì trên sông Tần Nhật Tảo? Đáp án là tàu Hy Vọng. Tàu Hy Vọng. Xuất sắc. Rồi, chúc mừng chị. Vậy là chị đã vượt qua vòng thứ 3. Vòng thứ 3 với giải thưởng là 2 triệu. Chơi tiếp không? Đó. Chơi luôn. Máu rồi. Thôi. Chị Thanh Mai đã xuất sắc vượt qua 3 vòng. Và đây là vòng thứ 4. Số tiền thưởng hiện tại của chị Mai đang là 2 triệu đồng. Và nếu chị vượt qua cái vòng thứ 4 này là số tiền thưởng sẽ thuộc về chị là 5 triệu đồng. Rồi, câu hỏi thứ 4 là... Cách đây 12 năm, vào năm 2009, An Giang là tỉnh có dân số đông thứ mấy Việt Nam? Đông dân thứ mấy Việt Nam á? Thứ mấy chị? Nhớ thứ 6, thứ 7. Nước Việt Nam lại. Đúng rồi. Rồi, thứ 6 đi. Thứ 6 đi hả? Dạ, 6 chẳng. Chị chốt là đáp án là đông dân thứ 6 đúng không? 6. Rồi. 6 chưa? Rồi, cãi Rồi. chốt đi hả? Như vậy là đáp án cuối cùng của chị là An Giang là tỉnh thành đông dân thứ 6 tại Việt Nam, đúng không các bạn? Đáp án của chị là đáp án chính xác. Thứ 6. Như vậy là 5 triệu đồng đã thuộc về chị. 5 triệu. Rồi bây giờ còn câu cuối cùng nè, chơi luôn nè. Chơi luôn, cả thua cũng được. Ví dụ thứ 5 này mình trật thì sao? Câu thứ 5 bây giờ là như vậy là chị đã sử dụng hết 2 quyền trợ giúp rồi. Còn một cái trợ giúp. Chỉ còn là một quyền trợ giúp, nhưng mà các quyền trợ giúp này chỉ được sử dụng trong vòng 4 câu đầu tiên thôi. Câu thứ 5 là mình sẽ không được quyền trợ giúp. Rồi. Thôi chơi luôn nha. Trời, chơi đi nha, thua. Rồi em sẽ kiếm cho chị một câu thứ 5. Một câu thứ 5 thực sự xuất sắc. Giờ câu này chắc khó rồi đó nha. Muốn cho chị trúng luôn đó, mà không biết làm sao cho chị trúng nè. Rồi thôi cái này nó sẽ có liên quan đến An Giang mới được, đúng không? Chứ nếu mà mình đố một câu mà nó ở đâu một cái tỉnh thành nào rất xa thì rất khó cho chị. Rồi. Đây nha. Câu thứ 5. Chị hãy lắng nghe những 4 câu ca dao sau đây. Con gái má đỏ hồng hồng, khi đi lấy chồng lại bỏ quê cha, đến khi tuổi tác về già, quê chồng lại bỏ, quê cha lại về. 4 câu ca dao trên nói về vật dụng gì? Chị có 60 giây. Nói gì? Nói về cái vật dụng gì trong nhà của mình đó. Gái má đỏ hay 25 giây. đến khi lấy chồng Lại bỏ quê cha, đến khi tuổi tác về già, quê chồng lại bỏ, quê cha lại về. 35 giây. vật dụng trong nhà. Rồi, đúng rồi. Vật dụng thì dao, kéo, thớt. Rồi phải nói là phải rất tiếc cho chị là chị đã đi đến vòng câu thứ 4 rồi, mà câu thứ 5 nói chung là câu thứ 5 rất khó đúng không? Tóm lại nó cũng không khó lắm, nhưng nó là cái trong nhà bếp mình á. Cái bếp của người Nó đi nữa trở về. Dạ. Cái bếp nó có tên, mình cũng thấy cái bếp này có tên rất là khó nhớ luôn. Bếp cà ràng. Cái cày ràng rồi để cái thằng cái nồi mình lên luôn. Đúng rồi, đó là cái loại bếp lò nấu củi làm bằng đất nung. Và cái bếp này là đất được làm bếp thường là được khai thác dưới chân núi Nam Quy. Chỉ có chiếc cà ràng được làm bằng loại đất đặc biệt ở đây, ở Tri Tôn, ở An Giang á, là xài bền. Có khi đến vài năm cũng chưa bể gãy luôn. Người An Giang, cho nên người An Giang có cái câu đố là con gái má đỏ hồng hồng, khi đi lấy chồng lại bỏ quê cha, đến khi tuổi tác về già, quê chồng lại bỏ, quê cha lại về. Cà ràng làm bằng chất liệu đất, sau đó được nung thành gốm đỏ, rồi mới trở thành sản phẩm đem đi bán. Đó, một số thông tin như vậy. Cái này không biết thiệt. Không biết thiệt đúng không? Mặc dù mình ở An Giang luôn, mà bản thân mình thì không phải An Giang, mình không biết là đã đành rồi. Nhưng chị Thanh Mai ở An Giang cũng không biết là có cái bếp tên là cà ràng. Thiệt sự là khó thiệt. Ban tổ chức ác quá. Nhưng mà thôi, đành phải chia buồn với chị. Dạ thôi vui chị ha, đến đây kỷ niệm nha. Dạ. Coi như chị đứng với Coleman được gần nửa tiếng đồng hồ là vui rồi ha. Rồi, đây là phần quà của chương trình. Dạ.
Rồi xin tạm biệt chị Thanh Mai. Rồi mời một bạn phía sau này đi. Rồi bạn. Rồi mời bạn áo trắng đây con, vô đây. Rồi chào con tên gì? Dạ con tên Lưu Hoàng Vinh. Lưu Hoàng Vinh. Con ở đâu? Nhà con ở đâu? Dạ nhà con ở Châu Đốc. Dạ Châu Đốc hả? Con sinh năm mấy? Dạ con sinh năm 2002. 2002. Con đang học ở đâu? Dạ hiện con đã tốt nghiệp trường trung học phổ thông Võ Thị Sáu. Trường trung học phổ thông Võ Thị Sáu. Ồ, là chuẩn bị vô đại học á hả? Dạ không, hiện tại con đang đi làm. À đang đi làm rồi hả? Dạ. Rồi con nghĩ là con sẽ đi được tới dòng thứ mấy? Con cũng biết tại nãy giờ con cũng chỉ theo dõi rồi thôi. Con cũng không biết là mình có Con nắm được luật chơi không? Con nắm được luật chơi không? Nắm được luật chơi. Nắm được luật chơi rồi đúng không? Có 5 câu hỏi từ 1 tới 5, mức độ khó tăng dần. Rồi. Thì con có thể dừng lại bất kỳ lúc nào con muốn, nhưng mà con có 3 quyền trợ giúp lận. Đó, cho nên là chú nghĩ là con nên xài 3 quyền trợ giúp trước khi con dừng cuộc chơi, được chưa? Rồi bắt đầu chưa? Dạ, rồi, sẵn sàng. bây giờ bạn cho một tràng tay cho bạn Lưu Hoàng Vinh nhé. Bây giờ đây đứng kế bên Coleman đây là bạn Lưu Hoàng Vinh. Đó, bạn sinh năm 2002. Đây, rất là rất là trẻ luôn cái gì các bạn. Nhưng mà gương mặt này rất là sáng, hy vọng là con sẽ đi được sâu xa đúng không? Dạ con mong là như vậy. Rồi ok. Rồi chắc là các cái quy định của chương trình này con nắm rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Có vẻ như cái tập này là hơi là như cái vía của Coleman nặng quá hay sao, khó kiếm ăn quá. Rồi bây giờ câu hỏi thứ nhất dành cho con. Chắc chắn là câu này chú nghĩ đơn giản. Dạ con mong là rồi, sẽ đơn giản. Đảo Nam Du thuộc quần đảo nào? Rồi quý vị và bà con cô bác vui lòng đừng nhắc nha. Con xin trả lời câu hỏi gì gọi là đảo Nam Du thuộc quần đảo nào? Thuộc quần đảo Phú Quốc. Rất tiếc, đảo Nam Du thuộc cái quần đảo cùng tên luôn, đó là quần đảo Nam Du thưa quý vị và các bạn. Đảo Nam Du còn được gọi là hòn Củ Tròn hay hòn Lớn. Thuộc quần đảo Nam Du là một cái quần đảo nằm về phía đông nam đảo Phú Quốc trong vịnh Thái Lan, cách bờ biển Rạch Giá 65 hải lý. Quần đảo này nằm dưới sự quản lý của xã An Sơn và xã Nam Du thuộc huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang. Thôi chú rất tiếc. Chú rất tiếc, chú phải chia tay con đây. Cho nên là cái câu hỏi này thực ra mình thấy dễ nhưng mà khó, đó là đảo Nam Du thuộc quần đảo nào? Mình nghe là mình nghĩ là ở Kiên Giang, ở Phú Quốc. Nhưng mà gương mặt này rất là sáng, hy vọng là con sẽ đi được sâu xa đúng không? Như cái vía của Coleman nặng quá hay sao, khó kiếm ăn quá. Rồi xin chào tạm biệt con nha. Rồi, cảm ơn Lương Vinh. Rồi ok con. Rồi xin mời bạn áo gió xám, rồi mời con lên. Ok rồi cảm ơn. Con tự giới thiệu bản thân đi con. Tên là Quang Huy ạ. Tên là Quang Huy, sinh năm 1998. Dạ. Con công tác ở đâu? Con là tự do buôn bán. Con có đi học ở đâu không? Tôi học bên Cao Thắng ở quận 1. Con tốt nghiệp rồi? Chưa, giữa chừng. Vẫn dừng hả? Ủa hôm nay con đi đâu về Châu Đốc vậy? Có nghe chú ra đây thăm chú. Rồi cảm ơn con. Rồi bạn Quang Huy. Bạn Quang Huy sẽ là người chơi kế tiếp của chúng ta và hy vọng là bạn Quang Huy, con dự kiến con sẽ đi tới vòng mấy? Tới đó chú. Tới đâu đi tới đó? Không dừng lại luôn hả? Gặp chú rồi, ok rồi. Rồi. Không cần biết luôn. Dạ, để chơi tới cùng. Nói chung chơi tới cùng. Rồi cái tinh thần đó là khoái đây nha bà con cô bác. Rồi. Đây là câu hỏi thứ nhất dành cho con. Núi Két là một ngọn núi ở phía đông thị trấn Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên, cách trung tâm thành phố Long Xuyên khoảng 70 km về hướng Tây. Tên gọi núi Két là do đâu mà có? Dạ do núi Két có hình cái mỏ cái anh Vũ Sơn à. Cái mỏ trên đỉnh núi có mỏ con Két. Gọi là anh Vũ Sơn. Chim anh Vũ. Chim anh Vũ. Dạ. Rồi cái đỉnh núi à. Đáp án của bạn là đáp án chính xác. Được gọi là núi Két vì ở độ cao khoảng 100 m tính từ chân núi. Bên vách phía tây gần trên đỉnh có một tảng đá khổng lồ nằm nhô ra. Theo sự mường tượng của nhiều người, nó có hình dạng giống như đồng con chim két, tức chim anh Vũ. Câu trả lời của bạn nó hoàn toàn không có chi tiết như là Coleman vừa giải thích, nhưng mà bạn có nói đến cái ý là nó là núi Két là gì, nó có hình dạng giống như một con chim anh Vũ. Chính xác, xin chúc mừng bạn. Rồi, như vậy là con đã vượt qua câu thứ nhất, 500.000. Rồi câu thứ hai tiếp tục đúng không? Thì chơi đi. Chơi tới cùng phải không? Câu này cũng rất dễ luôn, nó cũng liên quan tới
địa phương An Giang Việt Nam mình. Câu thứ hai là tượng Phật Di Lặc lớn nhất trên đỉnh núi ở châu Á nằm ở nước nào? Ở Việt Nằm Nam, ở địa phương nào? ở Việt Nam ạ. Ở tỉnh nào? Tỉnh An Giang ạ. Núi Cấp tỉnh An Giang ạ. Núi Cấm tỉnh An Giang. Rồi, chúc mừng con luôn. Câu thứ hai con đã vượt qua câu thứ hai cách rất là đơn giản luôn. Chúc mừng con đã được giải thưởng 1 triệu đồng. Đi tiếp không? Nữa vô. Được phải không? Rồi chú lưu ý con nhắc, chú lưu ý cho con nha. Mỗi một câu hỏi thì con có 60 giây để trả lời nha. Dạ. 60 giây đó. Khi mà chú vừa dứt câu hỏi thì coi như con là 60 giây bắt đầu nha. 2 câu là 1 triệu rồi bà con. Bây giờ bước sang câu thứ 3. Giữa lòng đường thị trấn Ba Chúc, Tri Tôn, An Giang có một cây cổ thụ đã hơn 300 năm tuổi. Vậy cây cổ thụ này là loại cây gì? Mà bà con có bác ở bên ngoài vui lòng đừng nhắc tôi nghe. Con có 3 quyền trợ giúp. Có gợi ý không chú? Chắc không gợi ý quá, ban tổ chức không cho chú gợi ý nữa. Rồi con sử quyền trợ giúp đi, có 3 quyền trợ giúp. 40 giây rồi còn 20 giây. Chọn quyền trợ giúp hay là đáp án? Hay là con tự Trả lời. Con trả lời hả? Sao không chọn quyền trợ giúp? Không luôn. Chọn quyền trợ giúp đi. Có 3 quyền trợ giúp. Trong túi chú có một đáp án nữa là chính xác luôn nè. Cái thứ 3 này chưa? Cái thứ 3 phải không? Rồi. Như vậy là Quang Huy chọn cái quyền trợ giúp thứ 3. Đó là đáp án từ Colorman. Rồi trong tay chú là đáp án ha. Giờ để thực hiện, nếu mà con muốn lấy được cái đáp án này, chú chỉ có một thử thách nhỏ nhỏ thôi. Con hít đất được không? Không giỏi lắm chú. Không giỏi lắm phải không? Bây giờ chú với con hít đất mà hãy ai nếu mà con thua chú thì con sẽ không được nhận được đáp án này. Mà con thắng chú thì chú sẽ gửi đáp án này cho con. Con trả lời bình thường của chú, nếu mà không thắng chú. Không là con bắt buộc là con phải thắng chú hay không á. Nếu không có câu trả lời không? Thì vẫn còn một cơ hội nữa cho con là một thử thách nữa. Rồi bắt đầu ha. Rồi ráng nha, đáp án nằm đó nha. Bây giờ ai lâu hơn nhiều hơn là thắng thôi. Rồi ok nha. Rồi bắt đầu vô. Đếm lớn lên. 5 6 7 8 Rồi. 12 13 14 Không, này là bị trật chân, trật 16 19 21. Được rồi con. Chứ thua con rồi, ok. Trời, sinh năm 2002 thì tính ra là năm nay là chưa được mới 19 tuổi. 98 chú. Sinh năm 1998, xin lỗi con, nãy chú lộn bạn kia. Năm 1998 như vậy là năm nay con mới có nhiêu? Con nhỏ hơn chú 30 tuổi. 30 tuổi thì cũng đâu khỏe gì hơn tôi nhiêu đâu, đúng không quý vị các bạn? Rồi. Đây là phần thưởng dành cho con, đây là đáp án chính xác của câu hỏi vừa rồi. Rồi con mở ra đi. Rồi con đọc to lên chú luôn nha. Thưa chú là câu trả lời câu hỏi là giữa lòng đường thị trấn Ba Chúc, Tri Tôn, An Giang có một cây cổ thụ đã hơn 300 tuổi. Cây này tên là cây dầu. Kính thưa quý vị các bạn, mình thêm một ít thông tin về cây dầu. Cây dầu 300 tuổi này nằm án ngữ ở giữa đường Lộ Tẻ. Ngã ba cây dầu nằm trong cái khu núi tượng, chắc chắn là quý vị các bạn, bà con cô bác nào ở tại An Giang này chắc sẽ biết. Cái cây này nó đã chết từ nhiều năm rồi, nhưng mà do rễ cây bồ đề quấn quanh nên nhìn từ xa người ta nhìn cái cây dầu này người ta nghĩ nó vẫn còn sống, nhưng mà trên thực tế nó đã chết từ lâu rồi. Rồi bây giờ mời bắt đầu bước sang câu thứ tư. Nếu mà con chiến thắng câu hỏi thứ tư này thì con sẽ phần thưởng thuộc về con sẽ là 5 triệu đồng. Nhưng như con nói lúc đầu là con chơi tới cùng luôn phải không? Dạ. Con còn 2 quyền trợ giúp nữa. Đầu tiên con hãy nghĩ đến 2 quyền trợ giúp. Một là một người nào trong đây, 2 là một người thân nào đó trong nhà gia đình của con, được chưa? Rồi câu thứ tư, trận đồn Kiên Giang hay trận đồn Rạch Giá do ai khởi xướng? Trận đồn Kiên Giang. Rồi 60 giây bắt đầu. Chú là Nguyễn Trung Trực ạ. Nguyễn Trung Trực chính xác, chúc mừng con 5 triệu. Hay quá, bạn này ủa sao học kỹ thuật mà sao rành lịch sử quá vậy ta? Con là chuyên địa. Chuyên địa luôn hả? Chuyên địa mà giỏi sử. Trời ơi, vậy là lộn rồi, cái bộ đề này sao hôm nay không ghi chú thích là địa gì sử địa, văn sử địa ở trong đây. Rồi con đã sẵn sàng với câu thứ 5 chưa? Dạ rồi.
Rồi các bạn cho Quang Vinh một tràng pháo tay cổ vũ đi nha. Rồi ok. Và chú cũng xin thông báo lại với con là câu thứ 5 này con không có quyền trợ giúp nào. Dạ. Con nhớ. Tại vì con đã sử dụng bất kỳ một quyền trợ giúp nào trong 4 câu vừa rồi là con sẽ không có quyền trợ giúp ở câu thứ 5. Dạ. Được chưa? Câu thứ 5. Bác Tôn sinh vào ngày tháng năm nào? Rồi đây là câu hỏi cuối cùng. Bác Tôn Đức Thắng kính yêu của chúng ta sinh vào ngày tháng năm nào? Trả lời là bác. Và đáp án cuối cùng của bạn. Dạ là trả lời là bác. Và đáp án cuối cùng của bạn. Dạ là Bác Huy là ngày 20 tháng 8 năm 1888 à. 20 tháng 8 năm 1888. Đúng không bà con? Đúng không? Sao vỗ tay yếu vậy? Rồi thôi chúc mừng con là người đầu tiên trong tập quà tặng bất ngờ ngày hôm nay đã giành chiến thắng tuyệt đối. Giải thưởng cao nhất 10 triệu đồng, xin chúc mừng bạn. Rồi chúc mừng con. Rồi dạ quý vị các bạn thân mến, như vậy là bạn Quang Vinh của chúng ta là người chơi đầu tiên của quà tặng bất ngờ tuần này đã giành giải thưởng cao nhất. Và bây giờ thì có lẽ chúng ta sẽ dành quyền tham dự cho một người chơi cuối cùng của quà tặng bất ngờ ngày hôm nay. Rồi bạn nào giơ tay lên. Thôi bây giờ có bạn nào muốn tham gia cái vòng cuối cùng này giơ tay lên nè. Rồi mình mời 3 người lên đây. Và 3 người chúng ta sẽ trả lời một câu hỏi phụ. Nếu mà câu hỏi này mà người nào trả lời được thì người đó sẽ được quyền tham gia cái game show quà tặng bất ngờ được ha. Rồi 3 người chơi cuối cùng của chúng ta đang đứng ở đây, nhưng mà chúng ta chỉ được chọn một người thôi. Chính vì vậy cho nên chúng ta phải có một câu hỏi phụ. Nếu ba bạn nào trả lời đúng câu hỏi này thì bạn sẽ được ở lại để tham gia cái game cuối cùng của quà tặng bất ngờ ngày hôm nay nha. Được chưa? Rồi câu hỏi này nó rất là vui, hơi mẹo một chút xíu. Nói trước với bà con luôn. Nói trước với ba bạn luôn. Mà trước khi bắt đầu thì mời bạn giới thiệu tên bạn đi. Dạ Lê Tuyết Ngân. Rồi đây là bạn Tuyết Ngân. Ồ nghe tên quen quen ta. Giống như một cái fan hay follow trên cái comment quá. Rồi đây con tên gì? Dạ con Yến Nhi ạ. Con Yến Nhi. Rồi bạn này. Dạ Mỹ Nhân. Mỹ Nhân, Yến Nhi, Tuyết Ngân đúng không? Rồi còn tôi là Vũ Điền. Rồi cái câu đố vui này như thế này. Thân thể của vua đó thì mình gọi là long thể. Được chưa? Giường của vua thì mình gọi là long sàng. Đúng không? Đúng không? Áo của vua mặc thì mình gọi là long bào. Đúng không cái gì? Đó. Còn ghế của vua ngồi á, gọi là long ngai. Rồi cái nón của vua gọi là cái gì? Long mão. Long mão. Chưa. Cái nón của vua á, gọi là long mão. Cái áo của vua mới là long bào nha. Rồi. Và đây là câu hỏi của chương trình. Vậy vua chơi game show lên TV thì gọi là long gì? Long xô. Vua chơi game show lên TV thì gọi là Sô Long. Sô Long là cái gì? Tự nhiên cái Sô Long à. Chắc chắn là phải có chữ Long, đúng không? Long là rồng, đó là vua đó. Vua chơi game show lên TV là long gì? Ở đây có ai biết không ạ? Dạ có ai biết không ạ? Nếu chị nào biết là trả lời được câu này thì lên thế luôn 3 người này. Ok, đồng chí ơi. Rồi thưa chị. Chị tên gì? Dạ, em tên Cẩm Thúy. Cẩm Thúy hả? Dạ, long gì chị? Long xô. Long xô là long gì? Là chơi game show á. Là chơi game show sai rồi. Giờ ai trả lời được câu hỏi này là người sẽ lên chơi kế tiếp nè. Mời em. Gọi là long quy. Long quy hả? Long quy đâu liên quan gì đâu. Vô lên game show gọi là long gì? Rồi mời chị. Em đứng đó nói luôn đi. Vô lên TV gọi là long gì? Dạ, long sến. Long sến là gì? Là lên sóng. Hay quá. Rồi chúc mừng em rồi. Trước khi mà em tham gia game show á, cho em
Cảm xúc em không biết nói gì luôn. Bây giờ rất là vui mà cũng hồi hộp mà không biết nói gì luôn. Em thần tượng anh Caramel rất là lâu rồi. Đây là hôm qua em vô tình em lên sóng á, em thấy em lướt Facebook em thấy là hôm nay anh xuất hiện tại Châu Đốc của mình á, cho nên ngày hôm qua em nó bỏ ra một ngày á để em vẽ trái dừa này á tặng anh. Ủa này em vẽ luôn hả? Dạ. Em không phải họa sĩ cho nên em vẽ chữ thư pháp nó chưa được đẹp lắm. Rồi dễ thương quá. Quý vị bạn thân mến, quá xúc động luôn, quá xúc động dạ. Dạ, chữ phúc này á có nghĩa là em chúc cho gia đình anh luôn hạnh phúc. Và chữ phúc này nó cũng có ý nghĩa là tại vì em thấy anh tham gia rất là nhiều cái chương trình đó, đem lại cái niềm hạnh phúc, niềm vui cho người ta đó, cho nên em muốn tặng cái chữ phúc đó riêng cho anh. Rồi, cảm ơn em rất nhiều. Anh nghĩ là chắc là em cũng không cần trả lời luôn, cho anh mượn cái bảng luôn, anh gửi luôn chị để khỏi thi luôn đi. Trời cảm động quá. Em đợi. Trời ơi vỗ tay liền. Em đợi lúc mà anh xuống xe lôi tới bây giờ luôn á. Vậy hả? Dạ. Trời ơi. Tại vì em thấy đang quay cho nên em không dám vô xin chụp hình. Rồi. Thôi bây giờ lỡ rồi vô chơi đi ha. Tham gia một tập đi cho nó có kỷ niệm ha. Rồi cảm ơn tình cảm của em. Em xin lỗi em tên gì vậy? Dạ em tên là Võ Thị Ngọc Lành. Anh tên Võ Thị Ngọc Lành. Dạ. Em làm công tác ở đâu? Dạ em là giáo viên trường tiểu học A Mỹ Đức. Ồ, giáo viên trường tiểu học A Mỹ Đức. Dạ. Đây là cô giáo nha các bạn, dạy trường tiểu học hả? Dạ. Em dạy lớp mấy? Dạ em dạy vẽ cho mấy em thiếu nhi từ lớp 1 tới lớp 5. Dạy vẽ hả? Dạ. Ôi hèn gì cô vẽ đẹp quá. Dạ cảm ơn cô Ngọc Lành đã mang đến cho chương trình quà tặng bất ngờ nói chung và qua Colorman một kỷ niệm rất là đẹp đẽ. Rồi cảm ơn Ngọc Lành rất nhiều nha. Bây giờ cô đã đến đây rồi, thôi cô ráng cô chơi luôn nha cô. Có 5 câu hỏi tùy theo cấp độ khác nhau. Dạ. Đúng không? Rồi câu thứ nhất, câu thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm và cô sẽ có 3 quyền trợ giúp. Nếu mà cô không biết đáp án thì cô có thể hỏi bất kỳ một người nào ở đây để cho cô giúp cho cô trả lời cho đúng. Hoặc là cô gọi điện về nhà, người thân hay bất kỳ ai đó để hỏi đáp án. Hoặc là cái quyền thứ ba đó là xin đáp án từ chính Colorman luôn. Nhưng mà với điều kiện là cô phải làm một cái thử thách gì đó. Dạ. Cô sẵn sàng chưa? Dạ sẵn sàng. Rồi ok. Rồi dạ kính thưa quý bà con cô bác, ở tại đang có mặt tại sân khấu công viên Cá Ba Sa sân khấu ngoài trời công viên Cá Ba Sa tại Châu Đốc An Giang. Cảm ơn quý bà con cô bác đã đến ủng hộ rất là đông đảo, rất là vui. Rồi xin bà con cô bác cho một tràng pháo tay cho người chơi cuối cùng của chúng ta ngày hôm nay nhé. Rồi câu hỏi thứ nhất dành cho cô Ngọc Lành của chúng ta là hồ nước ngọt lớn nhất miền Tây Nam Bộ có tên gọi là gì? 60 giây. Dạ, cô có 3 quyền trợ giúp, cô có thể nhờ bất kỳ một người nào trong đây cũng được. Cô cứ chọn mặt gửi vàng hoặc là cô gọi điện về nhà. Còn mà muốn chắc ăn nữa là lấy cái đáp án của Colorman luôn. Thôi em xin đến tham gia này là em đã rất là vui. Bây giờ em xin quyền trợ giúp từ anh Caramel tại em tin tưởng nhất là anh. Nhưng mà em phải thực hiện một thử thách đó. Dạ em chấp nhận mà, trời tới đây là em gặp anh là em mừng rồi, vui rồi. Cho nên thử thách gì cũng không sợ hết trơn á. Rồi cô Ngọc Lành là xin chọn một cái quyền trợ giúp từ Colorman, đó là đáp án trên tay của Colorman nha. Rồi vậy bây giờ thì mình sẽ đi trong số bà con cô bác ở đây, mình sẽ gửi cái đáp án này và cô Ngọc Lành có 60 giây để đi tìm cái đáp án trong khu vực này. Ở khu vực này thôi. Dạ, phía hàng người đứng đầu á. Dạ. Nha. Rồi. Mời cô quay lại chút xíu ha. Rồi ok, giờ mình gửi nha. Rồi, anh đừng cho biết nha, cái này nha. Lát em số ủng hộ anh nha. Rồi ok. Rồi mọi người đừng chỉ nha. Rồi ok, cái đây là xong rồi, mời cô quay lại. Rồi đáp án của cô đang nằm trong những người đứng đầu ở đây. Rồi. Và cho cô một cái manh mối luôn. Là cô hãy nhìn trong những người đứng ở hàng đầu này, người nào mà cao nhất. Người cao nhất mà dễ thương nhất ở trong cái hàng đầu này. Mọi người đừng chỉ nha. Chắc chắn là câu hỏi này đương nhiên là cái câu đáp án của anh Caramel đương nhiên là không dễ rồi. Colorman hay nói anh đúng nói rồi. Cao thì chắc chắn là cái người thấp nhất rồi. Em quyết định á. Em chọn cái này. Đúng rồi đó, em đúng rồi đó. Đúng rồi đó em ơi. Đúng rồi đó em ơi đó. Trời ơi. Đây anh miền Tây mà. Anh miền Tây mà đó. Đúng không? Cái này mình mở ra luôn hả? Em mở ra luôn đi, em đọc luôn đi. Rồi, em phải cảm ơn ảnh nha. Lát mà em được cái giải này coi như là em phải mua vé số ủng hộ cho anh. Anh tên gì anh? Thanh.
Anh Thanh hả? Thái Thanh. Anh Thái Thanh hả? Ồ, anh Thái Thanh dễ thương cái này. Trời, nãy mình tới đây mình nhét vô túi ảnh mà ảnh thấy chỉ anh móc ra anh đưa luôn. Rồi em đọc câu hỏi và đáp án luôn cho bà con cô bác cùng nghe nha. Câu hỏi là hồ nước ngọt lớn nhất miền Tây Nam Bộ có tên gọi là gì? Đáp án là hồ Bún Bình Thiên, hay còn gọi là Bún Bình Thiên. Bún Bình Thiên này vô cùng thơ mộng và yên bình. Bún tức là bún là cái hồ, cái đầm. Bình Thiên là vì cái mặt nước yên bình rồi, chữ thiên có nghĩa đây là một cái hồ nước mà trời ban. Thiên đây là trời, tức là cái hồ nước này là của trời ban tặng cho cái cư dân vùng này. Đó, ý nghĩa của cái tên Bún Bình Thiên này nó là như vậy. Đúng không bà con bác? Trời ơi, cái hồ nước ngọt lớn nhất miền Tây Nam Bộ là nằm ở xứ mình này chứ ở đâu, ở An Giang nè. Trời ơi, gì mà không biết, chết luôn. Cảm ơn anh đã hỗ trợ cho Em cảm ơn anh nhiều. cho cô Ngọc Lành. Rồi lát nữa cô Ngọc Lành, cô như vậy là cô Ngọc Lành đã chiến thắng câu hỏi thứ nhất là 500.000. Rồi cô đi tiếp không? Cô muốn đi tiếp cô đi, còn không mà cô dừng lại tùy cô thôi. Mà cô còn 2 quyền trợ giúp nữa. Tiếp luôn đi. Nếu như mà tiếp cái đoạn sau á mà em hên á, mà em được giải thưởng là em sẽ mua ủng hộ tiếp anh luôn. Rồi bây giờ em quyết định là đi tiếp. Anh đi tiếp. Rồi đây anh. Rồi trong khi chờ đợi em gửi anh đưa trước một phần quà của ban tổ chức. Là một chai nước mắm với một chai nước tương Calamine nha. Rồi ok. Rồi bắt đầu câu hỏi thứ hai. Cơm nị cà púa An Giang là đặc sản của dân tộc nào? Cơm nị cà púa An Giang là đặc sản của dân tộc nào dưới đây? Em còn 2 quyền trợ giúp. Đó, em đi em ngó qua ngó lại coi có. Rồi đây em có thể đi sang đây em chọn một cái gương mặt nào. Em còn 2 quyền trợ giúp nữa, hoặc là gọi điện thoại về nhà. Cái này, cái loại cơm này em không biết rồi cho nên em nhờ quyền trợ giúp. Rồi em nhờ ai? Rồi có ai biết có đáp án không? Trợ giúp đây. Đây đúng rồi luôn. Dạ. Dạ rồi thưa chị. Dạ chị nói đi ạ. Cơm nị nó dạ. Cơm nị của người Chăm. Cơm nị của người Chăm. Dạ chính xác. Dạ chị Soliha đã giúp cho cô Ngọc Lành có một cái đáp án vô cùng chính xác, đó là của người Chăm. Dạ, cơm nị cà púa là 2 món đặc sản rất là thu hút khách du lịch, xuất phát từ dân tộc Chăm là chính xác. Như vậy thì chúc mừng chị, chúc mừng cô Ngọc Lành đã có một đáp án chính xác cho câu trả lời thứ hai. 1 triệu đồng. Rồi cô đi tiếp không? Cô còn một quyền trợ giúp nữa. Lỡ rồi. Chị có thể dừng lại ở câu này để cầm về 1 triệu đồng, xong rồi mình cùng chia sẻ. Chị chia sẻ là mua vé số ủng hộ anh, hoặc là đi tiếp một bước nữa, và đi tiếp một bước nữa là vòng thứ 3 được 2 triệu. Thôi cho em nói lời nói luôn đi. Cái mục đích của em đến đây á, là để em gặp gỡ anh Calamine và tặng quà cho anh thôi, chứ thật sự là em cũng không có ý định là tham gia cái game show nữa. Mà tại vì khán giả ủng hộ quá cho nên em tham gia, và tham gia được tới vòng thứ 2 này là em cũng vui lắm rồi. Thôi em xin tạm dừng tại đây. Và như cái lời hứa ban đầu á, là cái vòng thứ 2 mà em thắng được á là em sẽ mua vé số để ủng hộ anh Thanh. Cho nên em nghĩ là em sẽ mua 500.000 tiền vé số để ủng hộ anh Thanh luôn. Rồi, như vậy là phần thưởng thuộc về chị là 1 triệu đồng, và con Ngọc Lành sẽ dùng 500.000 để mua vé số của anh Thái Thanh. Cho tràng tay bà con bác ơi. Rồi, đây là cái giải thưởng dành cho cô Ngọc Lành sau khi vượt qua vòng 2 với hai sự trợ giúp từ Calamine và của một chị người Chăm của chúng ta ở đây. Chúc mừng em. Và thật sự là rất ý nghĩa khi mà cô giáo Ngọc Lành của chúng ta quyết định chia sẻ 500.000 để mua vé số ủng hộ cho anh Thái Thanh của chúng ta. Đó. Rất dễ thương đúng không quý vị các bạn? Quý vị các bạn thân mến, như vậy là chiến thắng của cô giáo Ngọc Lành của chúng ta cũng đã khép lại chương trình quà tặng bất ngờ tuần này. Rồi sau khi ăn mình chạy cho tiêu cơm. Thưa quý vị các bạn, Calamine đang có mặt tại công viên Lưu Hữu Phước tại thành phố Cần Thơ. Thôi nghỉ chơi. Dạ thôi, xin chào tạm biệt bà con. Dạ, quà tặng bất ngờ xin được khép lại tại đây. Xin hẹn gặp lại quý vị các bạn trong dạ anh liên hệ với kiếm giùm em. Dạ. Rồi, dù sao đi nữa cũng xin được chúc mừng anh Trần Thanh Hải ha. Nguyễn Thanh Hải. Dạ, dù sao đi nữa cũng xin được chúc mừng anh Trần Thanh Hải. Nguyễn Thanh Hải. Lộn. Ủa sao đâu lòi đâu họ Trần nào vậy? Dạ, dù sao đi nữa xin được chúc mừng anh Trần Thanh Hải. Ủa? Nguyễn Thanh Hải. Đón xem tập 9 quà tặng bất ngờ được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút thứ 6 ngày 2 tháng 4 năm 2021 trên kênh HTV7.
Colorman Food Mart hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Quý vị và các bạn thân mến, quý vị và các bạn nhớ đón xem chương trình quà tặng bất ngờ được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ Sáu hàng tuần trên kênh HTV7. Chương trình quà tặng bất ngờ do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện với sự đồng hành của nhãn hàng Colorman Food Mart. Đến đây thì Colorman xin khép lại chương trình này tại đây và cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Cảm ơn tất cả quý bà con cô bác ở tại thành phố Châu Đốc, An Giang đã tề tụ về đây tại công viên Cá Ba Sa này rất là đông đảo trong một cái buổi chiều rất là đẹp ngày thứ Bảy này. Cảm ơn tất cả quý bà con cô bác này, mời bà con cô bác nhớ đón xem chương trình quà tặng bất ngờ phát sóng vào 20 giờ 25 phút tối thứ Sáu hàng tuần trên kênh HTV7 nha. Xin hẹn gặp lại. Xin chào tạm biệt quý bà con cô bác. Cảm ơn.